Hello, chào anh em nhá. Mẹ chết cười, mẹ hóng được con em nghiện dừa rồi. Hello anh em, chào ông, chào Hoàng Võ. Ừ. Ông nghiện dừa nặng rồi, tôi đâu có nghiện đâu, con nhỏ trong game nó nghiện thôi. Tôi đâu có nghiện dừa đâu, nhà tôi cũng có dừa đấy nhưng mà chớ được ăn. Rồi, hello, chào anh em. Ngày hôm nay chúng ta lại quay trở lại với cái con game giả lập ăn dừa này. Thì ngày hôm nay thì xem là ở nhà tôi cố gắng là tôi có những cái gì thì tôi chế hết rồi. Xem mà mò cái công thức làm clay xem mà như thế nào, làm gạch làm miếc như thế nào nhá. Ok. Chào kẹt gì lên đi. Rồi, nào. Vô. Hello anh em Gúp. Sống vì dừa, ăn dừa thay cơm. Dừa là lý tưởng sống, dừa là lý tưởng vĩ đại. Chơi thông tí chia sẻ cho cách kéo view từ TikTok sang YouTube thì tôi đâu có TikTok đâu. Nó không có TikTok. Làm gạch thì phải xuống biển kiếm clay. Clay thì chỉ đào được bằng refine pick thôi. Tôi có refine pick mà nhỉ. Tôi có đá rồi nên là giờ thoải mái. Refine pick mấy cái đấy thì đây. Bây giờ rồi. 0 giờ. Ngủ phát đến sáng đi. Cái pick của tôi đâu ấy? Cái refine pick của tôi đâu rồi? Thôi chế cái mới vậy. 2 cái laser này. 1 cái que, 2 hòn đá. Có túi nước ở đây này. Búa này. Với lại một cái gì nữa nhỉ? Giáo đi, la bàn đi. Ok đấy. Spear gun. Định live đến bao giờ đây? Khoảng 1 giờ anh em ạ. Khoảng 1 giờ nhá. Stone tool. Sáng chưa? Đợi mãi rồi đi trời sáng. Xem có cái cây nào không. Coconut. Refine pick đây. Refine spear. Xem nào, refine spear. Một cái spear với lại đá. Tôi làm hẳn một cái refine spear cho nó bố đời, cho nó bo đôi. Refine spear. Kill spear này. Này tôi cần thêm nhiều da lợn một chút thì mới có thể làm mấy cái laser kia được.
Wi-Fi X. Tôi làm hết đồ xịn đi. Còn 11%. Đấy. Diều xịn các thứ luôn. Giáo xịn này. Đấy. Bố đời chưa? Ngon chưa? Nhà gần mặt đường à? Không gần lắm. Thi thoảng lại vẫn có xe qua mà. Mai nghỉ à mà lai muộn vậy không? Ai bảo anh em là tôi lai muộn? À, ai bảo anh em là tôi nghỉ đấy? À đây con lợn đây. Đó là con rắn. Rắn này thì phải phi. Chết luôn, chết luôn. Giáo xịn mà. Đấy, mẹ giáo này bố đời, bo đoi. Khi phát là tử ngay. Đồ nhờn với chúng tôi. Ngon. Bữa nay ra mục tiêu gì đi thì mới nhanh được. Hôm nay thì tôi sẽ cố gắng là xem là xuống biển lấy clay lên. Đấy, có thịt rồi. Hello anh em, Thái Hoa. Lấy da về để làm laser đây. Lợn thì nó spawn lại được cho nên mình sẽ không lo thiếu laser. Mỗi tội nó spawn hơi lâu. Nên có thể là tôi sẽ đây, mấy cái da này ném luôn ở đây. Thịt này. Đấy. Lại rắn. Don't step cũng có rắn. Don't step cũng có dừa. Cũng có dừa, cũng có thuyền. Chế máy chạy thuyền đi. Tôi chưa đủ cái đồ. Tôi vẫn chưa đủ đồ. Tôi vẫn còn thiếu cái này nữa. Tôi vẫn thiếu một thứ nữa. Là cái này. Đây tôi thiếu cái này. Verha engine part. Tôi thiếu một cái part nữa thì mới chế được máy chạy. Nhẹn đây. Hello. Tìm được đảo có full đồ chưa? Đảo nào? Tranh thủ tìm cái bụi cây. Bụi ẩn thân chi thuật. Bẩn đéo chịu được. Ok. Hai mươi ba ngày sống sót rồi. Tôi sẽ lấy cái này xuống dưới kia tôi đào. Đào clay lên. Xuống biển đúng không anh em? San hô tím nhá. Đào cái nào này mà có clay anh em? Where is the clay?
Mẹ con cá gai. Lúc mới chơi game này thấy thịt nướng tự... Cái gì? Tưởng tự lốc thịt đùi ra. Lấy thịt nướng tự lốc thịt đùi ra. Gần 1 tháng rồi. Không đông bẩn rồi. Mẹ trời bữa đeo chịu được. Năm nào có Clay nhỉ? Outplay trình thách đấu. Khốn nạn đeo chịu được. Làm sao để lấy được bùn anh em? Làm sao để lấy được Clay? Mưa rồi. Mưa này có thể tôi sẽ có nước. Ui con cá. Ui chớp. Đâu nhỉ? Anh em cho hỏi cái nào lấy Clay đấy. Con cá to, con cá to. Có hòm này. Đồ ăn. Ui, vãi cả set. Rất cả mình. Vãi cả cứt. Đánh Megalodon chưa? Chưa. Cái này có cả Megalodon nữa hả? Bố lao với chúng tôi. Bố lao với chúng tôi. Mưa gió bão bùng quá, đi về thôi. Thì bây giờ là làm thêm cái gì cho nhà nó ấy, là nhà nhìn hình như là vẫn rột đây này. Nó vãi cứt thật. Máy chỉ có máy ngói thôi, máy rơm với máy ngói. Xây cầu tàu là cái gì? Cầu tàu là cái gì? À tôi ra tôi xem cái này xem mà nó có. Đây, có nước rồi. On stream. Chắc Clay như rock nhưng nó ở dưới biển. Mà... đéo thấy đâu anh em ạ. Nước này. Tha hồ nước uống. Kiểu cái cầu đi dài dưới biển á. Làm sao mà chế được? Sao mà chế được? Đấy, mưa này có nước rồi. Farming plot. Băng đết này.
còn chả biết cái đồ lặn đâu ấy. Không có đồ lặn nhá. Full steel tanning rack. Loom. Loom này chắc là dệt claw này. Có đồ lặn. Clay nó là tên loại đá, tài nguyên không rõ, nó ở ngoài biển. Cái ở đây không có à? Tiếp mẹ mưa to gió lớn thế. À đây, reply pick đây này. These. Này để đựng đồ đi. À, remember phải có cái này. Đây. Ok. Nhiều thép lắm, mình cứ thoải mái đi. Thoải mái thép luôn. Ấy, to đùng mẹ luôn. Xem là có cái crafting đâu rồi. Đây. Đặt nốt bên này nữa. Tàu mình bố đời mẹ luôn. Ok, trắng rồi. Cái đèn pin này thì cứ vứt ở đây đi. Ngoài mưa trong cũng mưa á, thế á? Chế tạo súng bắn lao đi. Tôi có súng bắn lao mà. Đâu rồi nhỉ? Đây này. Đúng không? Chuẩn mẹ luôn. Nhưng mà bây giờ muốn ấy thì lại phải cái lao này là phải lao khác cơ, chứ không dùng lao kia được. Đây, dùng cái lao này cơ. Yucca fruit. Chế tạo máy bay đi, có đồ tôi chế ngay. Ở cái máy bay là cần những cái gì ta? Ghi prolat. Cái này mình có mà. Nhỉ. Cái này mình có mà. Đây. Đúng chưa? Ghế này.
Đấy. Motor nếu không có cái này, vẫn thiếu engine part, vẫn thiếu cái động cơ. Bây giờ mấu chốt thì vẫn thiếu cái động cơ. Bộ điều khiển này. Còn thừa nhiều cái này không ta? Đây, đồ điện này, ở đây vẫn còn nhiều. Thế thì ném một cái ra. Đây. Đây vẫn đủ, nói chung là vẫn thiếu cái động cơ. Kiểu gì cũng thiếu động cơ, tôi vẫn chưa tìm được ra động cơ. Đấy. Vẫn thiếu cái động cơ nhá. Xăng thì tôi còn xăng 4 bình như này. Đây. Thiếu đéo xăng. Tôi xem lại cái giường tôi để đeo đâu nhỉ? Ở đây giường đây. Đồ ăn này, thức uống này, spear gun thì ném mẹ đi. Cầm mấy cái spear thì ngon hơn đấy. Cầm mấy cái spear này được không? Ok đi thôi. Tôi nghĩ là phải đi tiếp thôi. Đi nha. Thợ máy ngoài đảo hang kiếm clay đi. Đeo thử cái bộ oxy vào. Làm gì có. Đồ oxy đâu. Không có đồ oxy. Đồ oxy chắc là phải chế như thế nào đấy. Phải làm phải kiếm được đồ thì chắc là nó mới mở cái công thức ra. Đồ cái này tôi thấy ít vãi đái lắm mà. Thôi thế thì thống nhất là đi khám phá tiếp nhá. Có sẵn rồi thây, nhặt rồi thây. Đâu? Nghe tanh nè. Đây à? À, hiểu. Bình xăng 0% đấy, phải nấu nó mới có xăng á. What the fuck, thì còn thế nữa. Cái bình gắn trên bình bắn lao rồi đó là bình. Rồi, đây rồi, tôi thấy rồi. Rồi, hiểu rồi. Cái này là để bú bình. What the fuck, đã empathy tanh rồi. Tôi bú hết mẹ rồi. Mẹ mấy con san hô ấy nhá. Tôi bú hết oxy rồi anh em ạ. Làm nào bơm lại được không? Có cách nào bơm lại không? Mua người bú mẹ mất 2 bình rồi. Phê quá không lái được thuyền. Ý là đốt xăng đấy. Nhưng mà phải có cái nhà kia, nói chung là vẫn phải có cái nhà kia. Bây giờ đi tìm khám phá thêm đi xem là có làm được cái clay không. Tìm ở đâu ra clay. Tôi có refine pick rồi. Quên mất không mang cái đèn ở nhà đi. Mang cái đèn nhà đi cho nó sáng. Kiếm mỏ dưới nước là clay. Được rồi. Thì phải nặng xuống dưới nước đúng không?
Rồi phán thôi. Đâu rồi, cái map của tôi đâu rồi? Bật mờ lên. Cái map của tôi đâu rồi? Ở đây anh em ơi. Rồi, tôi sẽ đi thẳng lên hướng N. Hướng N bên này mà. Để đi nhầm mẹ rồi. Quả bản đồ hàng hải chất nhất. Bản đồ bô đôi. Nếu ai có cái bản đồ ấy luôn, thề luôn. Giờ thì anh em nào mà chơi thì có muốn mua lại cái bản đồ thì liên hệ tôi. Ống nhòm thôi, đéo cần ống nhòm. Tôi cần đéo ống nhòm luôn. Đi hướng N. Đấy. Hướng N nó ra cái đảo kia, giờ tôi cắm thẳng đi hướng N. Đại hải trình nó mẹ luôn. Cố gắng chế ngon tí rồi kiếm đảo xa kiểu gì cũng có cái đảo full đồ của Lin ấy. Đồ ngon thì như nào? Nhìn say sóng quá. Thôi nhìn hướng đây, đỡ say nhá. Đấy, nhìn đây cho đỡ say nhá. Hết say chưa? Thế hết say chưa? Đã hết say chưa? Thế say mẹ hết rồi à? Chết dở, sau một pha thôi là anh em say mẹ hết luôn rồi. Đảo full đồ thố thật ra là dễ tìm, chỉ là ta không nhớ hướng thôi. Mẹ tôi có cái bản đồ bố roi ở đây, sợ gì. Cắm hướng N mà đi thôi. Chết mẹ rồi. Đây, cứ hướng N mà cắm thôi. Say hơn nữa. Kiếm cái đảo này có cái tảng đá hình đầu lâu, nhiều đồ ngon lắm. Đây, đang đi đây. Anh em bảo kiếm clay nhưng mà Chả biết là lấy ở đâu ra bây giờ đi. Ngực 6 múi. say xác rồi. Đây. Ui giời mẹ. Tay vắt lên đùi, quần rách nhá. Quần xước nhá, quần bò xước nhá. Đúng mẹ zin luôn. Đúng mốt mẹ luôn. Được chưa? Mẹ nhìn ngồi mẹ dạng háng này. Mình gần nách qua một tí. Cắm thẳng hướng N nên xem có cái đảo nào trên hướng N không.
Nhưng tìm thấy đảo ấy vẫn không vào được đâu vì tàu quá to à? Thế á? Sao lại không vào được? Tàu to quá à? Bãi đái vậy. Thằng này không có cái đảo nào à? Kia kìa. NW. NW là chưa có đúng không? Thế thì có đảo mới rồi anh em ơi. Thì qua RW luôn. NW. Nhớ hướng NW. To quá đốt không vừa. Đây rồi. Đảo mới. Đúng chưa? Tôi gần đến nơi thì tôi sẽ chụp. 22 giờ rồi, nên thì tôi sẽ ngủ một giấc. Lật thuyền hay sao ấy. Cái này nó không cho ngủ ở đây rồi. Tôi sang bên kia tôi ngủ vậy. Cái này nó không cho ngủ ở đây rồi. To thì chế bè nhỏ đơn giản. Lại làm cái khác vậy. Thiếu gì lên tôi lâm tặc mà. Cái tàu này cùi quá, có mỗi giường mà để nó cũng bị lật. Tôi đéo hiểu kiểu gì. Trong khi để bao nhiêu đồ thì nó bị lật, để bao nhiêu đá thì nó lật. Ngủ dậy lại thấy mình chìm dưới biển này, hỏi tại sao. Không, mẹ ngủ dậy thấy bên trong hồng hồng. Bảo sao hóa ra trong bụng con Megalodon. Mà không thấy có Megalodon nhỉ. Thi thoảng cái con cá mập nó cứ tùng hết. Thử giọng hướng dẫn viên du lịch cho anh em trầm trồ thì không có đâu anh em ạ. Tôi đéo học ngành du lịch anh em ơi. Đúng là cái cảnh đi này buồn ngủ quá anh em ạ. Con cua chết tiệt nha. Cái đảo này đảo cũ mà. Đảo này là đảo đầu tiên mình đến nè. Đéo gì. Tưởng lạ hóa quen. Tưởng lạ hóa quen. Tưởng lạ lại hóa quen. Lại về chỗ cũ rồi. Đây này, đồ đây này. Đừng ngủ mai 300 triệu năm. Phải nhận nhân vật thì mới có. What the fuck. Refine Spear đó tôi để nhà rồi. Refine Spear hình như là tôi cất ở trong này hay sao anh nhỉ. Refine Spear trong này. Tiết kiệm. Ngủ giấc đi. Phải nhận nhiệm vụ á. Thế à? Nhận nhiệm vụ mới có Megalodon đó, chứ đâu nhiệm vụ. Thôi thế còn hòn đảo này thì lên tàu chụp hình thôi.
LW này. Rồi. Và biết cái đường mà về nhà là được rồi. Rồi, quay xe đi tiếp. Chỗ này chả có cái gì đâu. Bên kia có cái đảo kìa. Hướng này là hướng nào đây? SW. SW lại có đảo khác thì đi sang đấy luôn. Kéo mẹ. Sang đấy. This. Toàn mắc thôi. Khốn khổ khốn nạn thân tôi. Đi. Cứ lút đồ với set đồ đã. Nhiệm vụ là mấy cái nhà gian á. Hải quay xe. Đây là chuột quay xe. Ở đằng kia con ấy kìa, cứ đi hết đảo này, mở chúng ta nốt lại các cái nốt lại hết các cái đảo đó nhá. Đấy. Tôi sang bên này xem nào. Quay được buồm đây này. Má, cái này mà không biết. Quay được buồm đây này. Nè, quay được buồm mà. Giờ mới biết ạ. Anh quay tàu. Thế bảo có 13 đảo này, cứ thế đi khám phá đi. Tôi vừa đi vừa khám phá vậy. Clay thì mình sẽ để sau nhá. Clay để chế sau. Lại còn có cả Kraken, what the fuck. Chơi Sea of Thieves à? Cấp biển mẹ rồi. Đây là SW đúng không? Đảo này như là đến rồi ra đây này. Chỗ đỏ đỏ đây này. À không, nếu phải. Tàu này to, nhìn lạ đó. Nhưng mà cũng quen lắm. À, có con lợn của Lìn nhá. SW. Nhìn về kia. LE. LE. Cái này. NE thì chắc là tầm hướng này. Đấy, không rõ là chỗ nào nhưng mà chắc là tầm đấy. Con lợn này thì mẹ. Buồm quay theo hướng gió chứ bây giờ làm nào biết được hướng gió. Ra dập con cua trước đi. Con cua này chết rồi. Đấy, dạng cua ra chào đón này.
Anh cua ra chào. Chào anh cua. Em chào anh. Em chào anh. Sáu cây là nó chết đúng không? 6 cây là được. Một cái. 2 cái. Ui chạy. Anh làm sao? Anh làm sao? Đây phi trượt mẹ rồi. Con lợn kia, quay lại đây. Quay lại đây. Quay lại đây. Bố láo với tao à? 5 cái là chết rồi anh em ạ. Thì tôi sẽ lấy tôi lấy cái dao, tôi thịt là lấy cái da về. Hôm qua đi hướng SW gặp con cá voi bự lắm. What the fuck? Vẽ bản đồ sai rồi á. Đảo ông đang đứng là hướng SW của đảo cũ. Vậy phải nằm ở hướng 9 giờ trên bản đồ. SW. Đây, cái đảo cũ là NW. Phải không nhỉ? Ở đảo kia chứ, NE chứ. NE nữa, SW. Như thế nào ta? Tự nhiên lại quên mẹ mất rồi. Mình ở bên kia sang đúng không? Mình ở bên kia sang là NE. Ừ đúng rồi. Phía sai. NE đây. Mình phải SW. SW đúng rồi. Tôi vẽ nhầm. Vừa lấy tôi nhìn SW à. Ok. Rồi. Bảo sao? Rồi, thịt lấy cái da về làm laser. Tôi chỉ cần da thôi. À nhưng mà có thịt đấy. Lấy thịt luôn vậy. Mẹ được con rên hốc to thế. Tha hồ ăn. Toàn thịt to mẹ luôn. Ôi đỡ phát đầy luôn. Vãi đái thật. Dừa rụng đầy này. Con cua. Giờ là tôi vô địch thủ rồi anh em ạ. Tôi vô địch mẹ này. Giờ là tôi không có đối thủ mẹ này. Không có con nào thoát khỏi được tôi cả. Con này chạy làm sao được. Chạy với chúng tôi. Chạy. Ê, mẹ. Lợn faker à? Lợn faker à? Theo bản đồ chắc lú. Mẹ bản đồ xịn vãi đái chứ anh em gì thì học bao nhiêu lâu thì mới được cái bản đồ này đấy. Còn lên cái kia không nhỉ? Cất đồ tí lại quên. Cất cái bét này luôn đi. À không, cái bét này để sang bên này.
đồ đạc cho phải để nó sang bên này. Búa này, dao này, thịt à, thịt thì cho đây luôn, thịt cho đây luôn. Sáo thì cầm gì, cái da sừng này thì tí nữa đớp nước đâu. Ok, hết nước rồi. Rồi, quay xe. À, từ đây này xem có cái gì không. Lên. Tuy nhiên là chỗ này lút rồi anh em ạ. Có tấm ván đây này. À không phải, nó chỉ là hình ảnh thôi. À chỗ này lút rồi anh em ạ. Đảo này lút rồi. Phần. Rồi, vẽ được cái bản đồ là được rồi. Xem quanh đây còn cái đảo nào không. SE là cái kia rồi. SE là đảo này rồi. Đây là cái đảo này rồi. SE là đảo này rồi. Thế quanh đây còn cái đảo nào không? Đảo này là đảo NW à? NW á. Thế là vẫn còn nữa hả? Thế đi sang lấy luôn. Sang đấy luôn. Địch mẹ, quay vào trong. Thuyên mới chả bè à. Hết cả người. Nướng thịt thôi. Thôi rồi, để sang bên kia nướng một thể. Ô địch. Cứ bị mắc là cái chó nào. Kẹt mẹ luôn rồi, mắc cạn rồi. Điểm ra đây xem nào. Mẹ nó cứ quay tròn này, cái chó này nhỉ. Được rồi, đi. Bơi luôn cho khỏe, mẹ bơi đi máu bao giờ. Bơi chó bao giờ. Bây giờ ông đi cắt hướng N với kép thịt luôn, nhưng đảm bảo đồ ăn nước uống. Bây giờ tôi cứ đi ấy luôn, cứ đảo nào xung quanh là tôi sẽ đi luôn. Bây giờ LW đây này. Bên này là hết đảo rồi đúng không? Còn LW đâu, ui trồng chành. Còn LW có đảo này. Bên này là hướng E. Hướng E thì có đảo rồi. Hướng N thì cũng có rồi. Megalodon. Megalodon kìa. Phải đái chưa? Đi gần. Đi gần vào xem. Có vỡ thuyền không nhỉ? Vỡ thuyền ăn cứt đấy. Ui. To vậy đái anh em. Nó đây này. Ấy, to đùng này. Ấy. Ui.
to vãi đái này. Ui, mẹ thịt từ con đấy thì mẹ ăn cả tháng không hết. Mẹ đấy, anh em bảo bơi mẹ ra đấy này nó cạp một phát thì bay mẹ màu. Bơi chúng tôi. Chỗ này nhìn như cái đảo cũ vậy. Nhìn như cái đảo mới đến vậy. Chết mẹ nhầm. Cá voi à? À. cứ ảo tưởng là Megalodon đi. Ôi chết mẹ, vứt mẹ cái la bàn đi này. Cái bẫy cá ở nhà còn không nhỉ? Vẫn còn mà. Nó đi đâu đâu. Ở trên này có đồ đây này. Đảo này là đi qua một lần rồi thì phải, nhưng mà chưa vào. Đi qua một lần rồi nhưng mà chưa vào. Lấy rìu xuống đập nước dừa thôi. À đúng rồi, lấy cái giáo ra. Xỉa chết bà luôn. Tôi mà phải sợ cái lũ này à? Mất dậy, mất dậy, mất dậy, mất dậy. Buồn lao với chúng tôi à? Toàn đá thôi anh em ạ. Có dừa không? Uống tí dừa, cái lâu chưa uống dừa. Nhớ. Megalodon. Tưởng tượng tí đi, mình gặp Megalodon mình vượt qua được thì có phải là oai hơn không là gặp cá voi thì làm ăn được cái trò trống gì. Chả có cái gì cả. Có cái tấm ván đây này. Có lo đây. Tám này. Có khi là làm cái bếp anh em. Ui, cái này chặt được nhiều ấy thế. Chặt hai cái dụng ấy luôn, mẹ lúc refine pick chặt ngon vãi đái luôn. Ba phút 10 phút nữa 1 giờ rồi. Nha. Nào, làm cái bếp lên. Có thể là lại chế mẹ cái này rồi. Đái thật.
lấy thịt ra nướng. Nướng hẳn miếng thịt to đùng này luôn. Rồi, tiện thể thì ngồi ngắm hướng luôn. Tôi sẽ nốt cái chỗ này lại. Hướng này là hướng NW à? Nhìn về cái kia. Vừa nãy là mình ở đây đúng không? Hả anh em? Đúng rồi, kia hướng kia. SE thì NW là đúng rồi. NW là đúng rồi. Có bụi kìa, thêm tí bia nữa. Rồi, thế này được rồi. Cần gì phải bia. Nhậu. Mấy giờ nhỉ? 6:30. Đợi nướng xong miếng này xong rồi tôi cho miếng kia lên. Ông là cứ NW rồi ông đi rồi. Ở nhà mình vừa sang LW mà đúng không? Tí lại sang LW phát nữa thì có đấy. Kia kìa, đảo LW kia kìa. Lại một đảo LW nữa. Đảo lạ đấy. NE là đảo cũ này. NE chưa có nhá, NE chưa đi nhá. NE với NW là chưa đi nhá, hai cái đảo NE NW là chưa có này. Bây giờ đi NW trước nhá. Thì quay ra NE sau. Đi NW trước xong rồi tí cắm sang. Đứng ở đây là NE thì chắc sang ngoài kia là tầm E. Lấy đồ trên tàu cho ở rồi chưa? Búa này, ngon. Ngon trim luôn. Ngon trim luôn. Thiếu đèn pin, lúc đi tôi không mang đèn pin theo. Ngủ giấc đi. Vãi đái, mẹ bếp vẫn không tắt à? À tắt rồi. Ui, ăn phát đầy mẹ luôn. Đốt tiếp rồi. Nó là mỏ đá dưới biển. Thế à? Đâu để xem nào. Ở đây thì có không?
Tôi sợ xuống dưới mẹ cá mập nó lại cạp thì bỏ mẹ. Sợ cá biển nó cạp thôi. Cá mập nó cạp đấy. Ôi giời điện thôi. Vãi cả rắn nước ạ. Đấy, thế là xong. Cuộc đời tôi đã chấm dứt. Chuyến hành trình kết thúc. Nhưng mà tôi còn nhiều máu lắm. Nhưng đéo sao anh em ạ. Mẹ rứa ra phát tôi gặp con cá, con rắn luôn. Đấy, con rắn kìa, mẹ rắn nước mất dậy thật sự. Này không có đồ tự vệ sao ấy được. Lấy đồ trên tàu rồi đi đâu rồi đi. Là lên lấy đồ đã. Mỏ đá thì phải có bình lặn à. Thế thì phải về nhà để mới có đồ lặn. Khi nào có vũ khí thì mới tìm. Mẹ khổ thân tôi giờ bị độc rồi. Con gì đấy, con rùa này. Nhớ chặt được à? Vậy đái vậy. Mỏ đá có cái đất nung trên đảo đó. Làm gì có à? Có con cá đuối này. Liệu nó có làm hại mình không? Ngoài thật là cá đuối có độc anh em ạ. Cho nên là mình cứ phải cẩn thận một tí. Cái đo này làm sao vào đây? Ở đấy, được rồi. Bình lặn đây này. Flare gun. Búa này, ngon. Lại đồ ăn. Cái label maker này không biết để làm gì. Ở nhà tôi có 2 cái rồi. Chắc là tôi ném cái này đi thôi. Cất cái búa này đi. Flare gun này nhiều thế. Cụ rùa đấy, cái lây ông cần
Không cần bình cũng được, chịu khó ngoi lên dặn xuống là những khi nào về nhà hãy đi tìm. Ok. Được rồi. Cứ thống nhất thế đi. Khi nào về nhà thì tôi sẽ đi tìm. Chế thuyền. Thuyền có rồi mà, chế làm gì? Thuyền tôi vẫn rất là bo đoi, nó không cần phải chế. Ui, nhưng mà nhiều đồ chế thế này. Nhưng mà không có dây thừng này, các bạn. Không có dây thừng thì tôi sẽ chế ngay. Nhiều bôn quá. Wow, dưới này là cả một công trình đấy. Dưới này là cả một công trình vĩ đại luôn. Ở đèn này, ngon. Lần này lại đi bội thu rồi. Từ từ tôi về nhà tôi cất đồ nữa. Thử đập mỏ đó trên bờ đi. Mỏ nào? Không đập được. Nó phải có cái gì đấy thì mới đập được. Nói chung là độc thì cũng không ảnh hưởng lắm thôi, nhưng mà độc thì nó cũng chỉ trừ máu từ từ thôi, mà trừ không nhiều lắm, nên là mình cũng có thể là thoải mái. Mỏ đá thì chỉ có đá thôi, tôi thử đập rồi. Có đèn này đấy. Đi giờ này. Cái đồ ăn này. Cất cái đèn này đi, tiết kiệm. Đồ ăn này để đâu ra? Để đây đi. Nào, xuống nút tiếp. Ôi thì mẹ phải cả cứt đấy. Anh em thấy chưa? Mẹ già nó tạp cho cái. Để lái cái này ra. Ý tôi là cái label là cái máy ở chế thuyền. Thế à? À. Sao tôi không thấy cái chỗ đấy nhỉ? Đéo hiểu kiểu gì. Có 3 xác đầu.
Ôi địch, đấy, cả cứt mất một đống máu này. Ăn cứt rồi. Bị gió lừa rồi. Vào chỗ này có vào được không? Ống nhòm đây là bell maker này. Đéo nắm ống nhòm thì là một cái có vãi đái vậy. Sao mày lút hết rồi? À đây này, búa đây này. Ván. Đấy, dây thừng này, ngon đấy. Rồi để tôi ra tôi chế cái. May quá có cái ấy luôn. Ấy bóng ơi. Đừng có lăn mà. Vào đây, vào đây, vào đây, vào đây. Đạch. Rơi hết rồi. Mẹ, cái này khó xây thế. Rồi. Đấy. Thôi xong. Có địch mẹ, lại cả cứt. Mẹ con cá mập. Nhớ bố mày nha. Dậy nào. Mẹ đặt vội thì lại hỏng mẹ rồi, nó dính mẹ xuống dưới kia rồi. Ăn cứt rồi. Mẹ con cá mập kia. Mẹ giờ đầu thuyền lúc đó là nó chênh vênh thế này. Búa này gộp được này. Búa này gộp được. Ngon. Giờ này phải phá ra. Mới khổ thân. Rồi, mẹ
bao nhiêu công xây. Nhặt lại cái dây thôi. Quả này ném đi. Ok rồi, xây lại vậy. Mất thời gian quá. Chế buồm á, hay là chế buồm, thôi thì chế buồm để lúc khác đi. Tôi cắm nốt cái này vào đây. Yết kiêu. Ông xem bóng chế được cái gì kìa đâu. Đâu? Bóng này chế được cái bom. Đây là quả bom. Chế bom làm gì? Đấy, làm thuyền nó chắc chắn. Rồi, thế thì nhiều búa lắm rồi đấy. Rồi đi thôi. Bây giờ là sẽ đi hướng mình đang ở đây. Ra đây là ES à? SE. SE có đảo rồi. Quay xe. Thử cầm Label Maker chỉ vào một đồ vật đi. Thế á? Đâu? Đây là cái gì? Đổi tên à? Phải không? Buồm. Mẹ bo đoi nhỉ. Đây là cái buồm nhá. Đây là cái buồm. Tôi nói trước đấy là cái buồm, hiểu chưa? Đi NE trước, tí ra NW sau. Cái đấy là cái buồm nhá. Đấy là cái buồm. Không được vớ vẩn nhá. Mở trong phần xem, chế xem Label nó làm được gì. Hình như là chả làm được gì cả. Không làm được gì. Không làm ăn gì. Hai cái laser. Từ anh em. Vừa được nhặt được 2 cái laser đúng không? Một cái claw, một cái da.
Hotkey slot 4. Thử kéo nào. Đuổi nhau à? Cái cuối này có tác dụng gì hả anh em? Mất mẹ nó 2 cái dây rồi. Chả làm được cái trò trống gì cả. Nó là buồm chứ không phải là buồm. Buồm, nó là buồm, nhưng mà là buồm. Buồm chứ không phải là buồm. Nó là dấu huyền, anh em hiểu chưa? Buồm. Cãi nhau à? Không. Xóm tôi thì tối đêm lúc nào nó chẳng rộn ràng, rộn nhịp như thế. Nào, ra đây chụp ảnh cái. NE, DNE. FW. FW đó. DNE này. Từ đây sang là LE. Chết rồi, sắp hết nước rồi. Tôi cần chuẩn bị về ngay. Chết rồi. Tôi cần về ngay anh em ạ. Tôi cần về nhà ngay nếu mà không muốn mai live mấy giờ? Hôm nào tôi trả live 8 giờ anh em. Kéo map sang góc xem chế tiếp. Chế gì? Có nước trong hòm. Hòm nước này tôi uống hết rồi. Tôi thì lại đi uống nước dừa vậy. Cái đèn pin đi thì chắc mất từ đống đồ này tôi tiếc lắm. Toàn đồ xịn thôi. Đèn pin đâu nhỉ? Đây.
Nói chung là dừa nó vẫn là một cái gì đó rất là vãi cả đái, anh em hiểu không? Con cua. Thôi, tôi nghĩ là tôi sẽ vòng về nhà luôn để tôi chữa cái độc đi đã. Không thì tôi cứ chết dần chết mòn thôi. Tôi sẽ về tôi chữa độc đã. Nốt được thêm một cái đảo này nữa rồi. Có gì thì tôi về tôi làm ấy luôn. Có 3 cái búa rồi. 3 cái búa thì tôi sẽ về tôi xem là lấy clay nước như thế nào. Rồi, lên buồm. Cứ ép mà dã. Đây, mình đang ở đây đúng không? Ở đây thì cứ ép mà dã. Đi sang E một tí, SE. Còn PP không? PP thì còn, nhưng mà ở nhà cơ. Mấy cái đồ 1, 2, 3, 4 kia không dùng nhanh được à? Dùng được, nhưng mà quen dùng kiểu kia rồi. Các ông cầm tay ông mở rồi sao không tận dụng đi? Tôi quen ấy rồi, quen dùng kia mẹ rồi. Đâm ra là giờ chưa quen dùng phím tắt. Bắt đầu tít tít rồi. Lại cần kè cái chết rồi. Không biết là có về kịp hay không. Thế là ngày hôm nay chúng ta đã khám phá được thêm 4 cái đảo nữa. 4 hay 5 nhỉ? 5, ở 4 cái nữa. 4 cái đảo nữa. 4 cái đảo bên trái. Tiên tri vũ trụ xin tiên đoán sẽ lạc và không về kịp. Anh em chuẩn bị chống mắt lên mà xem đây này. Ở đây mà vẫn bị tiêu UV á. Đấy. Vô lý vậy. Tôi đang đi hướng S. Sao lại ra vào rìa rồi? Tôi bỏ mẹ tôi rồi.
Đi hướng S thôi. SE, check sang SE một tí. Ống nhòm tôi ném đâu nhỉ? Cái gì very far away. Rồi xa tít mù tắp. Không thấy lối về rồi. Tôi đang đéo biết là tôi đang ở đâu nữa này. Lạc mẹ luôn rồi. Kia rồi, SE kia rồi. Hy vọng là về kịp. Không thì đọc chết rồi. Vác cái kia ra, xếp. Đi. Vâng. Rất vãi đái. Dưới này là vực sâu thăm thẳm. Rồi luôn. Mẹ bảo bỏ ra để xếp thì đéo hiểu luôn. Cái giường chế thì cũng dễ thôi. Đi tiếp vậy. DSE anh em ạ. Ơi. Thôi xong. Thôi xong. Chán đéo chịu được. Hy vọng là vào trong bờ thì nó sẽ dừng lại. Bỏ tôi mà đi rồi.
Rồi luôn. Nó bỏ tôi luôn rồi. Cái giường nó bỏ thì còn chế cái khác, chứ cái này nó bỏ tôi thì chịu. Tự nhiên đéo hiểu sao trôi mẹ xuống dưới. What the fuck. Uầy, hệ sinh thái đẹp thế nhỉ. Thôi cá mập. Thôi nhá. Cá mập tớp phát là chết luôn đấy. Ồ, nó có dừng lại không? Đến nơi cá mập tớp thì nó cứ ở đây nó có PP Plan thì càng tốt. Đéo có không có một cái cây nào hết. Tớp vào mà sống thôi. Đi ra đây làm quả dừa nữa. Rồi chỉ biết ăn no thôi chứ còn rồi, từng này là ok rồi. Hy vọng là chúng ta sẽ cầm cự được về đến nhà. Tôi đang đi hướng ngược rồi. Cái đảo của con tàu này là đây à? Đúng không? Cái này. Bây giờ đi sang hướng E. SE. Là về nhà đúng không? Kia kìa. Đấy. Lại tí này xuống nhé. Đây, đi sang SE là về nhà rồi. Đây, cắm vào cái đảo kia xong rồi cắm tiếp một cái đảo nữa. Thì về cái đảo này là mình đang ở đảo này. Mình đang ở đảo này rồi. Mình đang ở đảo này rồi. Bây giờ mình sẽ đến cái đảo này và về được cái nhà. Hy vọng là đúng. Kia kìa, cái nhà xa xa kia kìa. Anh em có nhìn thấy cái nhà kia không? Rồi, mẹ ném dừa. Vãi đái thật.
Cái nhà của mình kia kìa, thấy chưa? Đó. Về đến nhà rồi. Tí thì đau tim về lại. Vô vọng với lều. Không sao anh em, không sao. Mẹ. Nhà kia rồi anh em. Đây chả nhà mình thì cái gì. Thấy nhà rồi, được cứu rồi. Không biết ta có còn máu để về đến nhà không. Đầy 2 vạch để mà chả thấy hồi tí máu nào. Ăn cờ rồi. Tôi sẽ chế sẵn một cái dây. Còn thừa cái này ném đi. Tôi vừa ném cái gì đi nhỉ? Sức sống mãnh liệt vãi. Về đến nhà rồi. Con này nó còn khốn nạn hơn cả cái con Green Hell à, vãi cả cứt thật. Cái wood container này xem có cái đồ gì không. Đấy, khéo lại trôi mất. Ném đồ. Chưa. Ném đồ chưa đầy 1 giây sau rồi mới ném gì. Tại tôi không để ý được tôi đang cầm cái gì. Tôi vuốt kiểu này này, thế là bấm quy tôi không biết là nó phục phát. Không biết là ném cái gì đi. Về chế ngay một cái bình dừa. Con game này nó bố đời quá. Thế này mà bảo là cho 1 mạng thì chơi thì chó là được. Một dìu này nhìn mẹ được phết nhỉ. Dìu ác phết. Cái dìu bên này nó làm chỉnh chu hơn Green Hell. Về đến nhà rồi. Hy vọng là kịp. Nay ông ăn cơm với thịt hay... Tôi ăn cơm với thịt lợn nhá. Hôm nay tôi ăn cơm với thịt lợn. Ừ. Hôm nay ăn cơm với thịt lợn. Mà con này không có cái vụ thịt lợn kho dừa nhỉ. Có thịt lợn kho dừa cho mẹ kho dừa ăn. Béo vãi đái luôn. Mẹ dừa ơi, đi tìm dừa luôn. Dừa ơi. Còn dừa không? Đây rồi, dừa đây rồi. Giống Green Hell nấu bát canh xương. Ơi, PP đâu rồi? Đây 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 đây. Rồi. Ui dồi ôi, húp thơm thế. Ngon thế. Trời ơi. Tuyệt vời anh em ơi. Tuyệt con mẹ nó vời luôn.
Đi ngủ không được, bây giờ mới có 16 giờ 55, tối nó mới cho ngủ. Cái này được thu hoạch chưa? Được thu hoạch cái này. Potato này. Potato này thì ăn được không? Đớp thử này. Ăn được. Potato ăn được anh em ạ. Thế khi làm nhiều farm một tí chả. Tôi xếp cái đã, tính tiếp. Đấy, PP đấy. Không biết có trồng được dừa không. Đâu rồi nhỉ, cái bẫy cá của tôi đâu nhỉ? Bẫy cá đâu rồi nhỉ? Không biết tôi để đâu anh em ạ. Thiếu biết ở đâu. Như ở bên này này. Tối om chả nhìn thấy cái gì cả. Thôi, tối rồi, lên thôi, lên bờ thôi. Cất đồ ra. Khoai tây về sau chế ra xăng. Ô thế á? Tí đổi title đi. Mẹ... vực dậy từ tử thần mẹ luôn. À, mẹ múc đầy nước vào, có khi là tôi phải trữ nhiều nước tí, làm mấy cái túi da vào. À, tình hình là tôi có một cái đèn nữa đúng không? Gỗ này, nhắm mẹ đi. Bình oxy này. Đèn này cất vào đây. Xây dựng nhiều farm vào để có thuốc với đồ ăn. Thuốc tôi có rồi, thuốc tôi nhiều lắm rồi. 4 bình này. Cái khoai tây kia chế được cùng với quả dừa hay sao ý thế á? Đâu? Thế nào? Không có. Cái Sacri Plan này không biết là Breed Boot Glow Antidote. Thôi. Mẹ, đấy, vừa nói xong. Nó đéo đâu nhỉ? Con độc đấy ở đâu nhỉ? Ở đây mà. Quái nào chích mình được? Mẹ vô lý. Ảo ma vậy đây. Đéo hiểu sao ạ.
Đéo hiểu gì. Xem có hợp lại cái bình oxy lại với nhau được không? Không. Đéo hiểu lắm. Breathe boost là để tăng khả năng thở dưới nước. Dùng được trong 3 tiếng trong game. Thế á? Như là ở đây vẫn còn khoai tây. Tưới nước thôi gây này. Breathe là hơi thở tăng hơi thở dưới nước đúng không? Được. Thế thì được. Uống mẹ luôn cho nó hồi máu. Đúng rồi, tôi đi làm cái buồm á. Ngủ giấc xong rồi đi làm cái buồm. Làm thêm một cái giường nữa. Ba cái này cơ. Có giường à? Man, con giường mất dậy. Vừa đi phát rồi tôi chạy mẹ luôn. Thứ mất dạy. Nào xem là chế cái buồm nào. Thì thêm mấy cái buồm. Nhưng mà vẫn phải cần nó anh em ạ. Nói chung là không thể nào mà tránh được. Đây. Thêm một quả buồm bố đời nữa đây. Kinh chưa? Thêm hẳn một cái nữa nhá. Hai cái này.
Trong chế tạo có cái replay plan không? Hình như cái đấy tránh được cá mập á. Cái này á? Repellent đấy á? Ừ, shark repellent đấy, tránh cá mập đấy. Nhưng mà phải bắt được cái con lion fish này, con đấy có độc đấy. Lần trước tôi dính một lần rồi, khổ lắm. Lần trước thì công ty chết với cái con đĩ đấy rồi. Thêm cái trụ nước, từ từ tôi làm nốt cái lều nữa. Làm nốt cái buồm nữa. Cái lo để đâu nhỉ? Đấy, ba cái buồm này mẹ chạy tít mù mẹ luôn. Trụ nước á, trụ nước là cái này đúng không? Trụ nước là cái này à? Water steel. Này. Crafting. Dây thừng với 3 hòn đá thôi. Một cái quả dừa. Đây, tổng cộng là 2 dây thừng. Ba hòn đá với lại một quả dừa. Đây, nhận tặng quả này đi. Thử chưa mà tít mù. Nó chạy tít mù thì lúc rơi khỏi thuyền thì khỏi đuổi theo. Đéo cần nhá, lúc ấy là nó cũng đã chả đuổi được theo rồi. Bình thường ấy là cũng chả đuổi được theo rồi. Không, bình thường là một ấy là cũng đã chả đuổi được rồi. Chứ nữa là ba cái. Đấy, phun nước mẹ luôn. Rồi, bây giờ là đi tìm cái chát cá đã. Chế thở lâu à? Còn cái PP lên thì ném ở đây đi. Cái này thì tôi cũng ném luôn vào trong này. Tìm lại cái chắp cá nữa.
À được, cầm cái xiên cá theo để tôi xiên cái con kia. Nhà có cái xiên cá mà. Để tôi xiên cái con cá độc kia. Được con cá gì đây này? Tôi sẽ đi tìm con cá độc xem nào. Con này con gì to vãi đáy này. Zen Powerfit. Chọc phát chết mẹ luôn. Nào, đi vào. He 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 he. He he he. Chiến lợi phẩm to vãi lìn. He he he. Ui ôi mẹ, cá này thì ăn đéo bao giờ mới hết. Đấy, thêm con này nữa. Đấy mẹ. Rồi mẹ để đây, lúc nào mẹ đói thì thịt sau. Cá vãi lìn cá luôn. Vô hiểu. Lấy cháp về kiếm cá gần hơn. Lấy không lấy được. Cái cháp đấy nó cố định ở đấy rồi, không lấy được về. Thử xem nào. À đây được. Vứt ở đây xem nào. Chưa ngủ à? Chưa. Đấy. Đây đã biết là con nào dính không. Ươn làm sao được. Cá bố đời ươn thì đéo được. Ôi, có con cá mập với cả. Tôi mà xiên được con cá mập. Ai mẹ, cái gì đây? Đọc ở đâu đây? Xuống biển nguy hiểm quá. Con này không xiên được. Con đấy chỉ là hình ảnh thôi. Con cá mập kìa. Việt Nam phun bạc rồi, vãi cả đáy. Cày gắt vậy. Tôi liều chết với con cá mập này. Cá mập của chúng tôi. Cá mập của chúng tôi. Con này không phải cá mập anh ạ. Nó là cái gì ấy. Con này không phải cá mập. Mẹ, giả lập Subnautica. À, này có con ấy này. Đây hình như là con nhiều vây đây này. Lên đã. Nếu chỉ mất máu bình thường thì dùng băng đết thôi, không phải dùng PP. Không, nhưng mà nó là hiệu ứng độc. Poisoning đây này. Mình phải chữa. Nếu không thì nó sẽ mất máu từ từ. Con rắn nhá. Này. Đây có con cá ấy đây này.
Lion Fit đây này. Làm sao đuổi được nó? Ấy, ngon. Ngon anh em ơi. Tôi lấy rồi. Về chế luôn. Chế luôn 2 cái PP để làm cái thuốc kia. Ngon stream ngay. Sởi rồi. Cá đây. Con cá to đùng vãi cả đái thật. Nào. Bây giờ cần rất là nhiều dừa đấy. May mà tôi có giữ lại đây. Một quả. Hai quả. 3 quả. Mình cần 3 quả thôi. Mình sẽ cần 3 cái dây thừng nữa. Chap bắt được cá gì? Bắt được con cá bé tí tí đấy. Thực ra xiền phát thì còn ăn thua hơn. Cá này dành cho mấy thanh niên ăn chay thôi, không thích giết động vật thôi. Tôi là bò đoi cần chó thì mẹ mấy cái chap ghê lở đi. Thằng nào cũng chế thì chế luôn một thể. Tự nhiên tốn một cái PP plan. Lực dưới nước bằng lực trên bờ. Không, cái đấy là xiên cá mà, cái đấy chỉ xuyên dưới nước. Nếu mà dùng cái giáo xiên này thì nó sẽ không ấy được. Húp trước một cái đã. Rồi. Mình có nhầm cái gì không ta? À đây con cá. Quên. Đây. Gì đây? Trong 12 giờ. Tránh cá mập trong với thời gian là trong 12 giờ. Medical 1 dose. Đây là có nước không phải? Đấy. Hút phun nước vào. Còn một miếng thịt ở trên này sao ấy. Lên đấm nốt. À anh nhờ đớp nốt rồi thì phải. Đớp hết rồi. Anh nhờ đớp hết rồi. Hòm hòm ngon rồi đấy. Chế thở đi à? Chế thở rồi đấy. Có thở rồi mà. Đây, để lấy thêm gỗ về đun đồ ăn nữa. Rồi.
Ngon lành ngay anh em. Ui, quả đây đây. Dừa đây. Về cất đi sau mình có gì mình dùng. Mấy cái loại dừa này sau này có thể làm cái plank được. Không thể lãng phí được. Đấy, để đây. Tôi thịt cá ra tôi ăn nữa. À cái breed quên. Đây cái breed là cái này. Breed boot Azot Plan. Azot Plan. Đây. Từ từ làm thịt cá này. Cá này to quá. Con này bé tí này. Con dên này mới được nhiều này. Đấy. Ít nhất là phải medium fit. Rồi. Nào, cần cái gì nào? Quên bài mất rồi. Chúng ta cần alo. Alo xếp này tăng cái gì đây? Breed food này. Mình sẽ cần cái hoa kia. Tôi để lấy đèn. Cái hoa đây bình thường ở đây nhiều lắm. Bây giờ không thấy nhỉ? Hoa đây bình thường nhiều lắm mà. Aloe là chống nắng à? Ừ. À đây rồi. Azure Plan đây rồi. Đây, breed food. Breed đây rồi. Breed boot đây rồi. Làm chậm cái tỷ lệ thở dưới nước. Làm chậm nhịp tim. Tăng khả năng thở dưới nước thêm 3 giờ. Được đấy. Để tôi bổ cái này ra. Ngon rồi đấy anh em ạ. Ngon lành rồi. Để tôi tưới nước cho cây cái. Ok, có vẻ ổn rồi đấy anh em ạ. Thế chắc là hôm nay chúng ta sẽ chơi đến đây thôi anh em. Hòm các kiểu rồi. Ổn rồi đấy.
Bữa sau chúng ta sẽ tiếp tục xem mà lặn xuống biển để tìm clay nhá, cuộc hành trình tìm clay và chế than. Ok, cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Yes. Rồi thì có lẽ là rồi, bye bye, hẹn gặp lại anh em trong các buổi livestream lần sau. Bye bye. Save cái đã.